Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh bò nướng nha. Một công thức mới, bánh bò nướng siêu rỉ tre nè. Mà mình làm không có cần ủ bột 2 lần, chỉ cần 1 lần và 1 bước thực hiện thôi. Bánh có rất là nhiều rỉ tre, dai và mềm, cùng với đường thốt nốt nữa, nó thơm thơm, béo ngậy nước cốt dừa luôn. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem video để biết cách làm nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị ở đây 250g bột gạo. Có cái loại bột gạo hạt vậy nè, thì cái bánh của mình nó có nhiều rễ tre, còn không có thì mình dùng loại mịn. Bên đây là 50g bột năng nha, hay là bột mì tinh. 400ml nước cốt dừa, hoặc là các bạn dùng nước dừa tươi cũng được nữa. Tiếp theo thì mình dùng chút muối, 1 muỗng cà phê vung men khô, 2 muỗng canh đầy, cơm rượu ha, có cũng được, không có thì bỏ qua. 150g đường thốt nốt, hoặc là các bạn thay bằng đường cát trắng cũng được. Rồi bây giờ mình sẽ nấu cái phần nước đường trước cho nó có thời gian nó nguội ha. Mình sẽ cho hết vô chảo. Các bạn múc cái nước cốt dừa này cho qua một ít thôi. Mình nấu cho phần đường này nó tan ra là được à. Mình nấu lên cho phần đường này nó sôi lên thì cái đường này nó tan ra. Nước cốt dừa mà các bạn nấu nhiều nó cũng bị mất cái vị béo á. Rồi nước cốt nó sôi vậy là được rồi ha. Mình để yên cho nó nguội. Quay qua đây thì đi pha bột luôn. Cho hết 250g bột gạo cho trong thau. Thì hai loại bột mình dùng là 300g nha. Nếu mà lường bằng chén, mỗi một chén là 150g á. Cho muối rồi cái cho men khô vô luôn. Men này không có cần kích hoạt cho nên các bạn cho vô luôn. Cơm rượu có thì nó sẽ thơm hơn. Còn không có thì các bạn bỏ qua cũng không sao. Mình cứ dùng bình thường vậy nè. Nếu mà cơm rượu vô á thì các bạn dùng luôn cái phần nước và cái là khoảng 50g. Nếu không có cơm rượu thì các bạn bù vào 50ml nước cốt dừa. Trộn cho thật đều rồi cái mình cho nước cốt dừa vô từ từ nha. Nước cốt này thì không có cần ấm gì hết, cứ để bình thường. Xong rồi các bạn sẽ trộn đều lên. Mình làm một bước duy nhất thôi, cho nên là cái khâu trộn bột và nhồi bột thì phải làm cho nó hơi kỹ một chút thì bánh nó mới có nhiều rễ tre. Cho nước cốt dừa vô tiếp tục nha. Các bạn sẽ dùng tay mình nhồi cho thật kỹ. Nếu mà nhồi cho nó nhanh thì để nước cốt dừa ít ít thôi. Nhồi từ từ. Còn cho nước cốt dừa hơi nhiều thì các bạn nhồi nó hơi lâu một chút. Mình nhồi khoảng 10 cho đến 15 phút luôn. Đến khi nào mà các bạn thấy bột của mình nó có nhiều cái bong bóng nhỏ nhỏ đó. Và bột để lên là nó chảy lỏng xuống liền thì bột nó mới được. Rồi sẽ cho cái lượng nước cốt dừa còn lại vô luôn ha. 400ml nước cốt dừa, tổng lượng bột mình dùng là 300g với 50g cái cơm rượu nữa. Trộn thật là đều lên. Cái bước này các bạn nhồi là quan trọng nhất, bánh nó mới có nhiều rễ tre và nó nổi, nó không có bị chai bánh. Mình khuấy thật là đều lên ha, khuấy cái động tác này khoảng 5 phút nha, giúp cho bột nó dậy nhanh. Xong rồi thì các bạn hãy chuẩn bị đến cái phần nước đường. Nếu mà cái nước đường nó chưa nguội thì cứ để yên cho bột nó nghỉ một chút. Cái nước đường này nó phải thật là nguội luôn, ngâm ở trong cái thau nước cho nó nhanh nguội. Thì nãy mình cho nước cốt ít mình nấu quá cho nó sệt vậy nè. Nếu mà các bạn còn nóng mà cho vô là men nó sẽ bị chết thì bánh bò nó cũng chai nha, nó không có nở Mình sẽ khuấy thật là đều lên cho cái nước đường nó hòa đều vào trong bột. Đường thốt nốt thì mình nướng bánh lên nó thơm và cái bánh nó có cái màu đẹp nữa đó. Khuấy cho đều luôn. Rồi bây giờ các bạn sẽ đậy kính lại và mình ủ bột nha. Nếu trời nắng thì mình ủ thời gian 1 tiếng thôi. Còn trời mà hơi mát mát thì các bạn ủ 2 tiếng đến khi mà nó nở lên nhiều. Quay trở lại thau bột thì mình ủ khoảng 1,5 tiếng ha. Các bạn kiểm tra thấy cái màng bột nó tụ nhiều cái hơi. Kiểm tra cái phần bột ở bên dưới thì mình thấy nó xuất hiện nhiều cái bong bóng nhỏ nhỏ vậy nè. Nó có nhiều bong bóng thì bột nó mới dậy. Còn các bạn ủ chưa tới bong bóng nó chưa xuất hiện nhiều thì bánh của mình nó nướng lên nó sẽ bị chai. Bây giờ mình sẽ lọc nó qua cái gây nha. Cái phần đường hồi nãy nó còn hơi lợn cợn cho nên là các bạn phải lọc nó qua để cho cái bột này nó mịn.
cũng như là cái phần cơm rượu nữa, mình cũng lọc để lấy cái xác mình bỏ đi, bánh nó mới mịn được. Nướng bằng cái chảo chống dính thì mình quét sơ một lớp dầu, làm nóng chảo. Các bạn hãy gót bột vô. Chảo phải nóng thì khi mà mình gót bột vô á, bánh nó mới có nhiều cái rễ tre. Gót vô hết luôn. Xong rồi á, các bạn sẽ đậy nắp lại và mình nướng. Bánh này á, thì các bạn nhớ để ở mức lửa nhỏ nha. Để thiệt là nhỏ luôn. Và trong thời gian nướng á, thì các bạn nhớ mình xay cái chảo cho nó đều thì bánh nó mới chín kỹ. Các bạn nướng lò 180 độ nửa tiếng cho đến 40 phút là bánh nó mới chín. Bánh sau khi mà mình nướng á, thì nhớ kiểm tra nha, không than nó vàng á, nó sẽ dễ bị khét tại vì bánh nó ngọt, nên là các bạn xay cái chảo cho phần bột ở giữa nó chín kỹ thì xung quanh nó vàng là đều. Rồi bây giờ mình sẽ mở nắp ra để kiểm tra cái phần bánh nè. Mình thấy xung quanh cái viền bánh nó vàng đều vậy nè, là ở chính giữa cái phần bột nước á, nó cũng khô lại là bánh nó chín rồi. Bánh vàng đều thơm phức luôn và nở nhiều nữa. Nở cầm lên đó các bạn thấy nó nhẹ. Có thể nướng thêm một mặt này nữa cho nó vàng đều, hoặc là mình nướng một mặt cũng không sao nha. Bánh sau khi chín thì mình chờ nguội bớt một chút, mình lấy nó ra, xong rồi sẽ cắt ra ha. Cắt ra bên trong cho các bạn xem cái bánh nó nở xốp mềm nè, và rễ tre từ trên xuống dưới luôn, không hề bị chai. Nhìn rất là ngon luôn. Cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ nè thì các bạn thấy xung quanh và ở giữa bánh đều nở, không có bị chai và có rễ tre thì cái bánh nó mới xốp. Các bạn làm mà nó bị chai á, là nó sẽ không có rễ tre, cầm lên nó nặng. Còn mình cầm lên nó nhẹ xốp thì bên trong nó nở, và bánh nở á, thì nó mới thơm ha. Còn bánh chai á, thì ăn vào á, nó giống như cục bột mà nó bị nhão nhão vậy đó. Cái bước nhồi là quan trọng nhất, các bạn nhồi cho thật kỹ, ủ bột cho tới thì bánh nó có nhiều rễ tre vậy nè. Mình làm bằng nước cốt dừa cho nên là nhìn thấy cái bánh nó cũng bóng nữa. Rễ tre trong veo luôn, không có cần nước dừa tươi, chỉ cần nước cốt dừa thôi mà rễ tre vẫn trong. Có thêm cái độ béo nữa, ăn nó sẽ ngon hơn ha, kết hợp thêm đường thốt nốt. Thay vì các bạn làm bằng nước lọc thì mình làm bằng nước cốt dừa hoặc nước dừa tươi thì nó mới ngon. Bánh bò dễ làm, không có khó, chỉ một bước thực hiện, ai cũng làm thành công hết. Bánh bò đường thốt nốt nướng theo cái kiểu đơn giản, nhanh cấp tốc. Đến đây thì chúc các bạn ngon miệng. Đừng quên đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, xem kênh ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.